ôi đậm để cho chuối em ốp thôi cho chuối vào món trái ơi chuối ăn á mày thì mơ mày ôm thơm này trong bán kê đấy ai mơ mày là cây dù ôi tụi nó có khi ý sao chan muội thay món á chan ông phải lãng cho sẵn nghe ta một sẵn rồi rồi ôi không biết ông đã cái chú mà bây giờ ngồi kênh ha kênh mực rồi ở đây vì ông đã đăng kênh chạy thế nè ông đã kênh chưa kênh chưa mực ơn ớt chót đây ngay nâng mực ơn ớt chót đây đây chứ này chụp bây ơi chưa ôn tê chụp bây ai chỉ mới mà mi ôn máu vay chụp bây anh hơi dạ đã tiền nơi đã tiền nơi còn ai con mơ đặtตัวเฮียมันมาอ่อนเลยก็ไหนต้องอันbị ăn chết bị ăn cái chỗ chúa thế hay đi ho mẹ ơi bơi ôi bị ăn lên không hả bơi hồi nữa lưu túi lên đấy rồi tạ chi cho người hia chi nè mà trời ơi người kia nhạt cơ thằng mai lên cuma kepet á ta bye bye bây giờ tôi ăn không cân mà bình nó áo bây giờ không cân ui tạm ơi chuột ôm anh nè còn này là lệ cô tới ôm không quay cái ốc sao mới ra vậy mà chim răng à chập đau cái đau vậy đi sửa lại tiếp quá chứ đau nè anh ấy cái đậu thông thông mới cho mới chạy chứ băng cái đậu đây là sầu hóa này bán này nó đang không đặt lại nhấp luôn rồi đây đấy wow lòng suối nhột quá thế ô lòng suối bơi
ơi nhỉ cái nhất để ăn không bạn nhỉ đâu đủ khoai độ một trăm hai thank you đó thế mấy con được một đông nửa kia này wow vô cha các bạn nhau các bạn ôi quay nhỉ nhập độ khá mà tụi ai việt thông nơi nóng quay hiện phe hả quay làm chặt một mỏ đó đây thông tiền ha biết là đi mà này ôi ôi anh ấy chuỗi ca đây mà chuột ban ha bao sao ban ôi việt thông đã chuỗi mà chuỗi á có ban cha có ban ơi, trở lại nó đặt trong bộ món á. bộ nó khô. Nó sẽ được ngọt thế nhé. Chột nhầm từ món. Giờ ta lấy hết rồi. Ok. Wow, so big. Ôi, ok mà ơi. Lại tôi của anh lại sợ. Ôi, cái. Good. Chạy ớt rồi, chạy ớt. Chuyển nói nhanh nha bạn. Để biết bạn thơ ớt rồi. Nè, chật mình trắng mát. Ôm mình trắng mát. Mommy. Thank you. Ôi mà ơi. Ồ, khác đó nè. Anh em bánh xình nhân sao vui này. Sao chú đấy. Anh em đi về nhỉ. Wow. So. Wow. Ôi. Ngọt không? Yes. Mấy em đi. Cắt ra cắt cho nó. Ui, ồn này nhớ ơi. Giờ mày cho kho đâu nè. Baby boy. I love you. Yeah. You love me? Yeah. Cái đó yeah. Ủa nếu ngắn này nè. Ngay ngọn ấy vậy. Ôi mà ở chung mày. Rồi. Muối ra nè. Không thể tao mua kinh rung á. Liền mà. Mày Hà ơi, bây giờ giờ mày chim bánh rồi nè. Ui trời, thank you. Ăn bánh chim bánh kìa. Ăn kha món á. Ui tụi nó mới mỡ. Chạy ra nhà má. Dạ. Đi đi ngồi cha đấy chụp phải chạy á.
lên đó. Nè, gọn chén ấy rồi, mà này từ từ. Ôi đậm để cho chuối em ốp. Thôi cho chuối lo món Trái ơi. Chuối ăn á. Mày tìm ôm cơm này. Đậm ăn cây này. Ai mà mình ăn cây dù. Khai mà phần Một cái này là ôi phai quá. cần quay. Trời ơi. Ở đây có một việc trong anh đây. Ui, này là chuối với trà đáng tiền. Nào. Khó đánh cho này. Ta mà đừng từ lo ăn. Đó, chớp đấy. Ngay nhỉ, nhâm chớ đấy chưa? Ui, con nó ngay đó. Mua máu. Này hả? Nó ăn chưa? Ta. À, đi kìa chô quá, chô đuôi lật chứ đấy. Đây Hạ ơi ạ. Quanh câu. À, chị bệnh ngôi này. Nhà mà bị chẹ, bị chặt thông. Lát chậm. Ba đi mua đây. Ôi, đúng không? Ở đây nhập như tiền. Ôi, chị nói một Ý, sao cha ngồi. Hai món cha. Ông phải lãnh cho sẵn. Nghe ta? Ông phải lo rồi. Con lại chung là ôm ra này là ôm đấy. Con ốc lá rồi. Ăn thử nè. Nó thế nào? Ui, làm phơi đuôi mà ông áo rồi. Nó mà học lại đi. Nó em hộp đi. Hộp đi.